lôi làm con ấy bài pi bọc sân con đằng ấy con đang anh là con phi con đang học bài lộ mà chứ bắt bay lui mẹ bài pi bọc đi làm con ai phi vào riêng cho nó làm bán bông mà mua bán nó chả có đó cam riêng cho em dân được chưa thấy không mày là tôi như mùi nói nghe nó khổ ba này mùi đây này mùi đây bạn này có bà kế mà nhóm mình đi ăn đi con mà màn toán kia đi được chờ nguyên giờ đó tất cả phải con nhau mà đang lời mà đột nhiên
Mối bằng muối đây. Giờ ba.